Ối làng nước ơi, tôi phải sang tận Nhật đi xem chim mới thấy được ví dụ trực quan về một cách diễn đạt quen thuộc trong tiếng Việt. Nghe trái khoáy nhỉ? Nhưng sự thật là thế đấy. Các bạn muốn biết cụ thể ví dụ ấy thế nào thì kéo xuống cuối video khoảng 4 phút 20 mấy giây nhé. Còn bây giờ mình xin phép kể rõ đầu đuôi chuyện đi xem chim ở Nhật và giới thiệu cụ thể 2 điểm xem chim ở ngay trung tâm Tokyo và Kyoto nhé. Mình thích chim chóc từ lâu, cũng quay chụp nhiều. Đây là hình cò mình chụp từ năm 2008 ở mạn Vĩnh Hưng Hoàng Mai của Hà Nội. Còn đây là chim đại bàng, chắc thế. Chụp ở một thành phố miền núi ở bên Nhật năm 2014. Thích là thế nhưng vì điều kiện kinh tế không cho phép, nói thẳng ra là nghèo, nên mình chỉ gọi là đi đâu gặp chim thì tiện tay lôi máy ảnh hay điện thoại ra ghi nhanh cho vui thôi, chứ cũng không đầu tư tìm hiểu gì lắm. Mãi gần đây, sau khi đi tour xem chim vỡ lòng ở công viên rừng Chương Dương do Think Playground tổ chức, mình mới để tâm hơn. Trong 2 chuyến đi Malaysia và Nhật cuối năm qua, mình đều dành hẳn một khúc lịch trình cho việc đi ngắm chim. Hoạt động ngắm chim ngoài thiên nhiên có lẽ khá xa lạ với người Việt. Nói vơ đũa cả nắm một tí thì dân nước Nam ta chỉ quen nhìn chim trong lồng với trên đĩa thôi. Nhưng trên thế giới thì ngắm chim là một hoạt động cũng ra gì đấy. Theo thống kê của Cơ quan Quản lý Cá và Động vật Hoang dã Hoa Kỳ thì có khoảng 96 triệu người Mỹ, tức là 20 mấy 30% dân số Mỹ có liên quan đến hoạt động ngắm chim. Riêng trong năm 2022, mức chi tiêu cho ngắm chim bao gồm tiền tour hay tiền khách sạn rồi mua sắm thiết bị cũng hơn 100 tỷ đô. Nói đến thiết bị, hoạt động xem chim trông im im thế chứ nó cũng góp phần thúc đẩy công nghệ nhé. Cụ thể là công nghệ quang học hình ảnh, nôm na là sản xuất thấu kính bằng thủy tinh ấy. Bây giờ người ta hay nói đến các ngành công nghệ thời thượng như bán dẫn hay AI, nhưng quang học hình ảnh cũng là một ngành cực kỳ quan trọng. Từ sản phẩm thường gặp nhất là mắt kính cho người cận loạn thị như mình đến những thứ thuộc về chuyên môn sâu kiểu như kính ngắm trong hàng hải, quân sự, kính hiển vi trong y học, khoa học hay là kính thiên văn đều cần đến công nghệ chế tạo thấu kính. Không có ngành này là loài người mù dở theo nghĩa đen luôn đấy. Và hoạt động ngắm chim tất nhiên gắn liền với các loại thấu kính rồi. Xem chim trong lồng và trên đĩa thì chỉ cần mắt thường, chứ xem chim hoang dã thì yêu cầu cao lắm. Phải xem hay quay chụp chim từ xa trong điều kiện ánh sáng phức tạp như rừng cây tán lá này. Rồi phải xem hay quay chụp thật nét và chuẩn màu để phân biệt các loài chim qua ngoại hình này. Rồi lại cả nhu cầu mang vác gọn nhẹ nữa. Toàn là các yếu tố thúc đẩy người ta nghiên cứu phát triển công nghệ sản xuất thiết bị tốt hơn còn gì. Không phải ngẫu nhiên khi các thương hiệu quang học nổi tiếng như Zeiss, Leica hay là Swarovski Optics lại gắn bó sâu với cộng đồng ngắm chim đâu. Đặc biệt là Swarovski Optics thì gần như lấy chuyện xem chim làm trọng tâm phát triển sản phẩm. Logo của họ cũng hình con chim luôn. Các bạn, nhất là các bạn nữ, nghe tên Swarovski thì quen không? Nó giống tên hãng trang sức pha lê nhỉ? Thì công ty sản xuất ống nhòm xem chim với công ty trang sức pha lê là cùng một tập đoàn mà. Chắc thủy tinh nguyên khối thì đem đi mài kính làm ống nhòm, còn vụn vụn thì đi gắn lên dây chuyền hoa tai cho đỡ phí á. Quay lại chuyện xem chim ở Nhật nhé. Trong chuyến đi Nhật cuối tháng 11 đầu tháng 12 vừa rồi, mình chỉ đi 2 thành phố là Kyoto và Tokyo. Ở mỗi thành phố, mình lại dành ra một buổi sáng sớm đi dạo đến một địa điểm ngắm chim phổ biến mà ChatGPT tuồn cho. Ở Kyoto, ChatGPT chỉ mình ra bờ sông Kamo. Sông này ở ngay trung tâm thành phố. Đứng ở bờ sông nhìn lên các nhà quay ban công ra sông, nhớ ngay cảnh trai gái đưa nhau đến nhà hàng cuối ngõ có phòng riêng trông ra sông, vừa ăn vừa nghe tiếng đàn hát dưới sông vọng lên trong đẹp và buồn của Kawabata. Nhưng sáng sớm thì chẳng có hàng quán hẹn hò đàn hát gì đâu, chỉ có mấy túi rác từ cuộc vui đêm qua mà nhân viên vệ sinh chưa kịp dọn thế này thôi. Chim ở đây cũng đa dạng phết. Chim nước có mấy loài liền: diệc, cò, cốc, vịt, chân dài chân ngắn đủ cả. Chim cạn thì mình chỉ thấy mấy con phổ biến như sẻ, quạ, chìa vôi. Thu hoạch đáng kể nhất của mình trong buổi xem chim bên sông Kamo, Kyoto là bức con cốc bắt cá này. Không thể zoom sát nét căng như ống kính hơn 200 củ, nhưng so với mấy ảnh mình chụp trong buổi đi xem chim ở công viên rừng Chương Dương mà cũng bằng đồ nghề ống kính y hệt thì đã tiến bộ lắm rồi, các bạn công nhận không? Con cốc này chính là ví dụ trực quan cho mấy cách diễn đạt rất quen thuộc trong tiếng Việt đấy. Các bạn từng nghe câu hát ru vặt lông con cốc cho tao hay là cụm từ già cốc đế chưa? Mình cá là nhiều bạn dưới 40 tuổi mà sinh sống ở đô thị thì không biết con cốc hay là cốc đế đâu. Mình cũng chả biết cho đến khi nhìn thấy con này. Nó chính là con cốc đế đấy. Ngó quả ngoại hình này thì thấy các cụ ví von cũng chuẩn, nhìn già thật sự luôn. Và các bạn biết tiểu đội cốc đế này đang tụ tập ở chỗ nào không? Không phải bờ sông Kamo đâu. Hôm ở Kyoto mình gặp có một con thôi. Tiểu đội cốc đế này đang thường trú hay là tạm trú nhỉ?
ở ngay trung tâm Tokyo, cụ thể là hào nước bao quanh hoàng cung đấy. Hào nước này thật là thiên đường cho các loài chim ăn cá. Bên trên người ta chạy thể dục, rồi xe cộ đi lại. Bên dưới là cảnh cốc mò cò sơi, vịt rời ngụp, vui hết sảy luôn. Các bạn biết câu hát này không? Hồ Tây chiều thu, mặt nước vàng lay bờ xóm ơi gọi, màu sương thương nhớ bay xăm tầm nhỏ vỗ cánh mặt trời. Mình tuy không mù tịt đến nỗi nghe xâm cầm thành giam cầm, nhưng từ bé đến giờ mình lượn quanh Hồ Tây bao nhiêu lần cũng chưa từng được tận mắt thấy con chim xâm cầm bao giờ. May quá, sang đất nước nơi bọn vừa đói ăn vừa vô giáo dục không dám bén mảng làm càn, trộm vía, thì không những được ngắm mà còn được chụp xâm cầm ở khoảng cách khá gần. Thế là có ảnh làm hình nền điện thoại rồi. Các bạn có thời gian thì xem 3 video dài trong danh sách phát tên là Bird Watching trên kênh mình rồi bình luận thêm nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.